tuyến đường mà.
em gửi tiền nước đấy. Hai cân là 12 cân là 300. Là 200 đó đúng không chị? Là 200 chị. 25 là Em gửi chị. Em cảm ơn chị nhé. Em chào chị. Bông hoa này nở đẹp thế nhỉ? Mà mọi khi cây hoa ở chỗ này là cây hoa khác cơ mà. À, chắc là tử tiêu bay cây hoa hồng ở ngoài kia vào đây. Cái cây hoa này để đây cũng đẹp đấy. Ở trang trại này cũng yên tĩnh mà thoải mái thật đấy. Mình ước gì sau này mình cũng có một cái trang trại như của Từ Tiêu. Mình sẽ trồng thật là nhiều hoa vào. Và mình cũng trồng thật nhiều rau củ quả để sau này có thể là mình cũng chế biến ra những món ăn truyền thống như trước kia ấy. Nhưng mà thôi, mình cứ ở đây với Tử Tiêu cũng được. Ở đây không gian cũng rộng rãi mà lại còn mát mẻ nữa. Mà con bé cũng hiền lành và tốt tính. Cái hàng rào bằng cây sắn kia giờ nó cũng lên cái mầm tốt thế nhỉ? Cái hàng sắn này nhá, nó lên nhanh thật ấy. Trước đây hàng sắn này mới dưa chua, xong rồi nấu canh cá ăn ngon thật. Những cái ngọn sắn non này đang tầm muối ngon nhỉ. Mình không biết là mình hái như thế này thì có ảnh hưởng gì đến bờ rào của Tử Tiêu không nhỉ? Mà cái cây sắn này hái xong nó lại lên mầm mà. Không sao đâu. Mình cứ đi về lấy đồ đã.
Đậu nhá. Đấy, cháu lấy ghế về cháu ngồi cho bán hàng nào. Được với chết đâu. Sao? Đau chưa? Đậu sao ăn mắm này. Xem ăn mắm này. Đằng nào cũng quẩy đấy rồi, trái bóc Bạn này có này. Mời đến kia nó mua đâu. Mời kia nó đang đi mua đâu thôi. Canh này có rau húng cái này chứ không. Nay hái được có mấy quả thôi. Ba không nữa có. Rau muống non lắm mà bảo anh ăn đi. Ăn cái quả mướn đắng nào. Đắng này to nhỉ. Ăn được đắng. Về hái ở đâu? Phải giả. 12, 14, 15, 35, 17 nghìn. Năm nghìn quả đấy. Nó to. Thì phải ngâm nước muối. Tiền 1 cân. 25 nghìn ạ. Quả to thế nhỉ? Này. Này rất là kia. Đấy, lạc sắp hết rồi. 10 nghìn. 10 nghìn. Túi. Đợi tí đấy. Chưa chưa anh chưa giảm được tiền đây. 5 nghìn. Của ai đấy? 10 nghìn. Của bác này này, trả cho bác cái này. Cho em xin tí. Đây đây. Không 10. Đây 10 nghìn đây này. Tí đi. Đây này, đổi cho cái này đưa cái to đây để chị đấy để ấy cho quả tí. Cái này cân chưa ạ? Cân rồi, 10 nghìn. Đã biết. Tươi thì mua. Dài không? Cả giấy à? Được cân chưa? Chưa, cái này nhẹ lắm ạ. Phần đi phần ngược này. Vâng ạ em. Không non đâu chị. Bác còn một cái.
ơn nhé. Tiền cân. Ô, nhà tôi trồng hả? Thế lấy 7 đồng. Rất nhiều quán thì nó lại sợ nó lại 7 đồng cháu muốn lấy lên hơn cho. Lấy không vấn đề đâu. hơi cái nhánh Mà cháu ngại đi có mỗi mấy con rau ra đây cháu ngại thật. Cặp thì cặp. em ơi bà tiền cân nữa. Con cái thì ông rồi được đồng nào thì cũng đặt vào đít các con rồi như bảo hiểm rồi học hành cái gì ông người biết được. Cân cân chị ạ, 50.000. Con ăn bẩn thế phát dình người ta tặng. Ngày xưa nhà tắm ở ngoài chứ bây giờ Cháu ơi, bao nhiêu tiền cái này đấy? Không phải tắm ở ngoài, nhà tắm. 5.000 cân à? Ngày xưa là cái nhà tắm nó bằng cái cái này gần 2 cân thôi. Nó mới bảo ở ngoài chứ bây giờ trong khách đến hết rồi thì như thế. ngày xưa là cái nó ngót đi thôi, nó ví dụ nhà tắm rời ra ấy, nó lại bắt cái ghế cao lên để nó ngót. Không biết số tiền này có đủ không? Có, cái này. Đánh con, đánh cả mẹ. Hai cân rưỡi. 2 cân rưỡi. Cái này bác 60.000. Bao nhiêu? 60 ạ. 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Đúng 60 tiền. Vâng. Bà gửi nhá, bà xin nhá. Cháu cảm ơn ạ. Có hôm đi lang thang thức ở ngoài đường. Khổ mẹ. Bao. Chào à. Vâng, chào ông. Ông có cái gì đây? Mèo à? Xinh thế. Ông lấy đâu ra 2 con mèo này mà xinh thế? Ở hàng xóm nó cho tôi, nhưng mà nhà tôi chật quá không nuôi được. Tôi mang lên cho Tử Tiêu nó nuôi mà không biết là liệu nó có nuôi được không? Nuôi được mà. Ông để tôi. Ui, 2 con mèo đẹp thế này cơ mà. Bây giờ Tử Tiêu mà nhìn thấy này chắc là cũng thích lắm đấy không ạ? Nếu mà Tử Tiêu mà thích thì cứ để cả 2 con đây cho Tử Tiêu nuôi. Vâng. Thế ông để đây cho tôi nhé. Thế để ở đây cho Tử Tiêu nuôi nhá. 2 con mèo đẹp như này. Ở đây mới Tử Tiêu nhá. 2 con mèo này cũng khá đẹp đấy bà nhỉ? Vâng, tôi cũng thấy đẹp đấy. Nhưng mà bà cắt rau sắn làm gì đấy? Để cho cá à? Không, rau sắn ngon như thế này tôi đang bị muối chua đấy không ạ? Rau sắn này mà muối chua nhưng mà để nấu cá thì ngon tuyệt đấy. Thế thì cái rau sắn này bà đã ăn bao giờ chưa, bà bảo ngon? Ngày
Ngày xưa tôi vẫn muối chua lên, xong là để nấu cá ăn này. Thế tí nữa bà dạy tôi cách muối chua mấy nhá. Được. Thế ông bế hai con mèo này đi để tôi cắt lốt cái chỗ sắn này đã. Thôi thế thì bà bế đi để tôi cắt cho bà. Thế ông cắt cẩn thận nhá, không có hỏng bờ rào của Tử Tiêu đấy. Vâng, tôi cứ cắt cẩn thận như bà cắt đây nhá. Tử Tiêu nhá. Cắt hết rồi. Tôi bê vào nhà nhé. Thế nhưng mà Tử Tiêu đi đâu mà tôi không thấy đâu nhỉ? Thì Tử Tiêu thì đi thu hoạch. Còn cái cậu Sáng kia thì cậu ấy đến công trường rồi. Mà cái cậu Sáng cậu ấy thuê cái nhà to lắm ông ạ. Thế bà đến đấy bao giờ mà bà biết? Thì hôm trước tôi đến đấy rồi mà. Thế thì chắc là bà đến đấy có việc gì à? Thì hôm trước Tử Tiêu cũng coi nước mía mang đến công trường ấy. Thế là tôi cũng làm một món xôi ngũ sắc. Thế là tôi đi cùng Tử Tiêu đến đấy. Thế bà nấu xôi ngũ sắc thì bà nấu được những màu gì?
tôi có màu đỏ này, màu tím này, màu xanh này, màu màu đen này. Thì cái xôi màu tím thì bà nấu như thế nào? Thì tôi lấy cái lá cơm tím ấy, mang về xong rồi cho vào đun sủi lên, xong chắt lấy cái nước đấy ngâm gạo, cho lên sôi, thế là nó ra màu tím. Thế bà lấy cây cơm tím này ở đâu? Tôi lấy ở ngoài vườn của Từ Tiêu kìa, có ngoài đấy có mà đầy. Thế sao bà lại biết ra đấy là cây cơm tím? Thì Từ Tiêu nấu cho tôi ăn thì tôi biết. Mà ông có nhặt rau sắn cho tôi không? Ông hỏi gì mà ông hỏi nhiều thế? Đây tôi vẫn đang nhặt rau sắn cho bà đây. Bà Nghĩa, bà hoàn toàn bình phục trí nhớ rồi có phải không? Hồi phục cái gì mà hồi phục? Tôi có mất trí nhớ đâu mà ông hồi phục. Ông đang nói linh ta linh tinh cái gì thế? Việc hồi phục trí nhớ của bà thì bà chỉ giấu được con trai của bà thôi, mới lại Tử Tiêu ấy, chứ còn không giấu được tôi đâu. Đúng là trước đây thì tôi thấy bà bị mất trí nhớ thật. Nhưng thời gian gần đây ấy, thì tôi cũng đã thấy bà là rất là khác. Và bà cũng đã hồi phục trí nhớ rồi đấy. Bà nói thật cho tôi biết đi. Tại sao bà cứ phải giấu tôi với lại con trai của bà về việc bà hồi phục trí nhớ? Nhưng mà tôi... Thế bà có biết là con trai của bà với lại Tử Tiêu ấy, nó rất mong mỏi để chữa cho bà để khôi phục trí nhớ. Thế mà bà khôi phục trí nhớ rồi mà đến bây giờ bà vẫn cứ giấu chúng nó là thế nào? Bây giờ tôi chỉ sợ hai đứa nó biết mà tôi hồi phục trí nhớ rồi thì chúng không biết còn yêu thương tôi nữa không ấy. Nhưng mà tại sao bà lại nghĩ như vậy? Thì ông thử nghĩ là xem, bây giờ con trai tôi mà biết tôi hồi phục lại trí nhớ ấy, thì chắc chắn là nó sẽ đi điều tra về việc công ty phá sản. Và nó sẽ tìm đến cái Linh để đòi lại số tài sản đấy. Nếu như bây giờ mà con trai tôi tìm đến cái Linh thì những cái việc trước đây tôi với ông đã làm hại gia đình của Tử Tiêu thì sớm muộn gì cũng sẽ bị điều tra ra. Mà bây giờ điều tra ra ấy thì liệu Tử Tiêu nó có hận tôi không? Mà nó có yêu thương tôi như bây giờ không? Việc Tử Tiêu hận tôi ấy, thì cũng là lẽ đương nhiên rồi. Nhưng bây giờ Tử Tiêu mà biết hết sự thật ấy, thì liệu nó có còn yêu thương con trai tôi nữa không? Đây cũng là điều làm cho tôi phải lo lắng nhất thôi đó. Nhưng mà tôi thấy bà hồi phục trí nhớ rồi mà bà vẫn còn giấu con trai bà với lại Tử Tiêu, thì tôi nghĩ sớm hay muộn thì chúng nó cũng sẽ biết thôi. Tôi thấy con trai của bà cũng như Tử Tiêu rất là lo lắng cho sức khỏe của bà. Thế mà bà hồi phục trí nhớ rồi mà bà vẫn còn giấu như thế. Mà từ khi chúng nó phát hiện ra thì tôi thấy còn tồi tệ hơn. Thì tôi cũng vẫn biết là như vậy. Nhưng mà tôi thấy có cái khó của tôi. Bây giờ ông bảo tôi phải làm nào? Tôi nghĩ bà nên nói sự thật của bà về hồi phục trí nhớ cho con trai bà với Tử Tiêu để biết. Còn tôi nghĩ là Tử Tiêu nó cũng không hận bà đâu. Tôi cũng sẽ nói việc này cho con tôi, trai tôi và Tử Tiêu biết. Nhưng tôi cũng cần phải có thời gian thích hợp thì tôi mới nói được với chúng. Nhưng trong thời gian này ông cố gắng giữ bí mật cho tôi nhé. Thôi được rồi, bà đã nói như thế thì tôi cũng cố gắng giúp đỡ và giữ bí mật cho bà. Nhưng theo tôi nghĩ thì bà nên nói với chúng nó càng sớm càng tốt. Vâng.
tôi biết rồi. Thôi nhưng mà rau sắn đã nhặt xong rồi, bà dạy tôi cách muối mất. Vâng, thế để tôi đi rửa đã. Thôi thế thì để tôi đi rửa thôi. Bà bê cái này đi nhé. Vâng, thế ông đi rửa đi, để tôi bê cái này. Đây rau sắn tôi rửa xong rồi đấy. Vâng, tôi để đây tôi. Thế bây giờ bà muối như thế nào đó? Bà làm thế nào đấy? Ông cứ bốc rau sắn vào chậu đi, ông để tôi cho muối vào. Đó, tôi cho muối rồi đấy, ông thì ông trộn như tôi. Đây này, ông cứ bóp vào khi nào cái rau nó như này là được này. Thế thì cái này bà cứ để thế này mà nó khác chua à? Không, bây giờ phải cho vào nước vào chứ. Xong bắt đầu lén xuống. Thì nó mới chua thì mới ăn được. Thế thì cái rau sắn này cũng dễ muối thôi nhỉ? Vâng, muối đơn giản thôi nhưng mà ăn lại ngon. Này, tôi bảo này, trong thời gian này ấy, ông phải cố gắng giữ bí mật cho tôi nhá. Ông không được nói gì cho hai đứa biết đâu nhá. Cứ để tôi có thời gian nào mà thích hợp ấy, thì để tôi tự nói. Tôi biết rồi. Nhưng bà cũng không lên giấu chúng nó lâu đâu nhá. Mà từ khi tôi bị mất trí nhớ ấy, tôi ở trong trang trại này, cuộc sống của tôi cũng rất là thoải mái và còn tốt hơn ấy. Mà tôi ước gì sau này Từ Tiêu mà biết tôi hồi phục trí nhớ ấy, thì con bé sẽ yêu thương tôi cũng vẫn như thế, mà tôi cũng yêu thương con bé. Em có nghe thấy chú Tuấn đang nói gì không? Em không nghe thấy gì em ạ. Bác với chú Tuấn đang làm gì ấy? Không biết mẹ chú Tuấn đang nói chuyện gì nhỉ? Chắc là chú Tuấn đến thăm bác gái thì hai người tâm sự thôi, có gì đâu.
em thấy bác đang làm món gì ấy. Không, không có gì đâu. Đi vào đây đi anh. Chào bác, chào chú. Chú chào các cháu. Vâng. Chú với bác Hiền đang làm món gì đấy ạ? Chú Tuấn đang dạy bác cách muối rau sắn tử tiêu ạ. Thế ạ? Ôi, nhìn nào, cũng ngon mà thơm quá nhỉ bác nhỉ? Thế là mẹ cũng mới cắt được cái hàng rau sắn con cấy ngoài kia rồi ạ? Tôi cắt hết rồi, về để muối ấy. Chú Tuấn ơi, rau sắn muối như thế này thì mấy hôm thì được ăn ạ? Mà chú Tuấn bảo tầm 3-4 ngày chua là ăn được tử tiêu ạ. Thế ạ? Thì cũng nhanh thôi bác nhỉ? Mà chú Tuấn cũng biết muối cả rau sắn này nữa cả. Cái này thì chú cũng mới học được thôi. Thì hôm nào chú dạy cháu muối nhá. Thế thì bà để đây tôi cất đi cho. Vâng, để ông cất hộ tôi nhá. Mà tử tiêu hôm nay đi thu hoạch gì đấy? Cháu đi thu hoạch mướp đắng bác ạ. Thế à? Vâng, đây này, cũng có mướp đắng này. Mướp đắng to nhỉ? Ngon không? Thế tử tiêu đi để bác đi lấy nước để bác đổ vào đây nhá. Vâng ạ. Mẹ cũng đã muối dưa xong rồi đấy à? Chú Tuấn ơi, cháu mời chú đi ra uống nước chú ạ. Cháu hôm nay đi thu hoạch được một ít mướp đắng ngon, để lại một ít để ăn. Mà hay là tí nữa cháu thử biếu chú Tuấn một ít nhỉ? Mà tử tiêu hôm nay chú Tuấn mang đến cho 2 con mèo. Đây, đi ra đây bác ạ. Đây là tử tiêu này. Ôi, con mèo xinh chưa? Hai con mèo này đáng yêu quá bác nhỉ? Thì chú Tuấn cho cháu con mèo này hẳn à? Chú bảo mang vào đây để cho cháu chăm sóc nó mà. Thế ạ? Chú Tuấn ơi, hai con mèo này đẹp quá chú ạ. Hai con mèo này đẹp, nó nhà hàng xóm mới cho chú. Nhưng mà chú không nuôi được thì chú mang xuống vào đây cho tử tiêu đấy. Dạ vâng, cháu cảm ơn chú ạ. Mà chú Tuấn đã vào đây lâu chưa? Chú cũng vào được 1 lát rồi. Hôm nay chú cũng rảnh. Thì chú cũng vào thăm tình hình sức khỏe của mẹ cháu. Mấy hai nữa là mang cho tử tiêu con mèo. Vâng, thế cháu cảm ơn chú ạ. Cháu mời chú uống nước ạ. Nhưng mà hồi này tình hình công việc ngoài công trường của cháu thế nào rồi? Thực ra thì công việc của cháu ở công trường thì bây giờ vẫn ổn chú ạ. Công nhân thì cũng đang hoàn thiện nốt cái công trình văn phòng của cháu. Cháu uống nước đi. Vâng ạ. Hôm nay tử tiêu có đi thu hoạch mướp đắng ngon lắm không ạ? Con bé cũng bảo biếu ông một ít để mang về ăn. Mướp lồng to thế nhỉ? Vâng, thế thì chú cầm một ít mướp về ăn chú Tuấn ạ. Chú thấy quả mướp đắng này là nó cũng rất là ngon. Mà chế biến được rất là nhiều món đấy. Vâng. Và đặc biệt nữa là mình đưa ra có thể là phơi, phô xong rồi là pha trà uống cũng tốt cho sức khỏe mà. Thế ạ, vâng. Chứng tỏ là quả mướp đắng này cũng có rất là nhiều công dụng chú Tuấn nhỉ?